let's have a look at the program for today. But before we can really do that, we must make sure that we understand the terms, the words. Bây giờ thì chúng ta sẽ xem cái chương trình học ngày hôm nay, nhưng mà trước hết thì chúng ta phải xem qua những cái thuật ngữ đó. Because we do not want any confusion about the subject we're talking about. Tại vì chúng ta không muốn là chúng ta có bất cứ cái gì là không hiểu ở đây, cho nên là mình nghiên cứu mấy cái thuật ngữ. So I'm going to show you a few things you probably already know very well. Vậy mà tôi sẽ giới thiệu một số cái thuật ngữ mà có lẽ là các anh chị cũng đã biết rồi. So when we talk about human resources, we talk about personnel. Khi nói về nguồn nhân lực, nghĩa là chúng ta nói về nhân sự đó. Now, personnel is what we call the organization's asset number one, the most valuable part of the organization. Nếu nói về nhân sự chính là con người, chính là tài sản giá trị nhất số 1 của tổ chức. To the CEO, to management, to the financial people, personnel is often seen as cost. They cost money. Đối với ban quản trị, CEO hay là với những cái người làm trong cái bộ phận tài chính á, thì nhân sự chính là chi phí, tại vì chúng ta phải tốn chi phí thì mới có. So for them it is asset number one in terms of they cost a lot, probably the most. Cho nên đối với họ thì con người chính là tài sản số 1, tại vì nó tốn nhiều tiền nhất, hay có thể là nhiều nhất. But if you ask a manager in the organization, he will say yes, personnel is asset number one because what can I do without personnel? Nothing. Nhưng mà nếu mình hỏi một nhà quản lý thì họ cũng đồng ý như vậy, nói rằng là con người đúng là tài sản số 1, tại vì nếu không có họ thì tôi biết làm cái gì bây giờ. Please come in, have a seat. So, I think it is very easy to get agreement inside the organization that personnel really is the most important factor in making an organization functioning. Cho nên tôi nghĩ rằng rất dễ để mọi người trong nội bộ công ty thống nhất với nhau, đồng ý với nhau rằng nhân sự chính là cái yếu tố quan trọng nhất giúp cho cả một tổ chức hoạt động hiệu quả. Even in highly automated environments, these machines don't do anything without people. Thậm chí trong những cái môi trường mà có tính tự động cao á, thì những cái máy móc thiết bị đó nó cũng không thể tự động mà nó vận hành được. Now there's one little thing that you should know when we use the term human resources. Có một cái lưu ý nhỏ khi mà chúng ta sử dụng cái thuật ngữ là nguồn nhân lực. The word human resources is a very impersonal term. Cái thuật ngữ nguồn nhân sự này nó không có chỉ riêng một cá nhân nào hết. It defines people as a resource. Nó định nghĩa con người như là một cái nguồn lực. As opposed to material resources. Tương phản với những cái nguồn lực về vật chất khác. The defining of human resources, when you look at the source of the term, you will arrive in the United States and United Kingdom. Khi mà chúng ta tìm cái nguồn gốc gác của cái thuật ngữ human resources này đó, thì chúng ta phải quay lại ở bên Mỹ với lại bên Anh. Vietnam has embraced the thinking about human resource management, and in the first place almost copied it from the United States. Việt Nam mình tiếp cận cái khái niệm đó và gần như là mình bắt chước y chang cái mô hình ở bên những cái nước đó. History explains everything, but it also means that the rest of the world where developments in personnel management have been going on, you don't know about them. Lịch sử đã giải thích được cái điều đó, nghĩa là chúng ta bắt chước cái mô hình ở bên Mỹ, bên Anh, nhưng mà còn đối với những cái phần còn lại, những nước khác, còn là trên thế giới thì nơi mà ở những nước đó thì cái quản trị nguồn nhân lực họ vẫn có những phát triển đáng kể. Is there anyone here who has studied business administration? Không biết có anh chị nào ở đây có học về quản trị kinh doanh không?
Right, I see several hands. Now, when you have studied business administration, either on a bachelor or master level, you will have had human resource management as a topic. Nếu như các anh chị mà học quản trị kinh doanh á, ở các cử nhân hoặc là thạc sĩ thì có cái môn học gọi là môn quản trị nhân sự. About 95% of all the books on human resource management have their source in the United States. Thì gần như là 95% số sách tài liệu mà liên quan tới quản trị nhân sự đều có gốc gác là bên Mỹ. So you don't know anything about Europe, you could say. Như vậy thì nói chung là các anh chị không biết được nhiều về ở bên châu Âu. Or how human resource situations are being addressed in other countries, in other continents on the planet. Hoặc là cách thức mà người ta quản trị nhân sự ở những cái đất nước khác, ở những bên châu Âu hay là bên châu Úc chẳng hạn, những cái châu lục khác. Now, it's not my purpose today to tell you and to convince you about a European approach of human resources. That is not my purpose. Hôm nay mục đích của tôi không phải là thuyết phục các anh chị tin và làm theo cái mô hình quản trị nhân sự của châu Âu đâu. But it is my purpose to show you there's more than only the American way of dealing with human resources. Nhưng mục đích của tôi đó là thuyết phục các anh chị biết rằng là ngoại trừ cách thức quản trị nhân sự của người Mỹ thì còn có nhiều cái yếu tố khác nữa. And I think it's about time that Vietnam will develop a Vietnamese form of personnel management. Và tôi nghĩ đã đến lúc mà những công ty Việt Nam phải tự phát triển cho mình một cái hình thức quản trị nhân sự riêng cho Việt Nam. Which is more in line with Vietnamese culture and with Vietnamese society. Và nó phù hợp hơn với văn hóa cũng như xã hội của Việt Nam. Okay. So, human resources, just to make sure we understand what we think about this subject, it means people used as a resource for production purposes. Để đảm bảo chúng ta hiểu rõ những cái thuật ngữ thì cái quản trị, cái nguồn nhân lực đây chính là những con người mà được dùng như là nguồn lực để cho mục đích sản xuất. And managing, for those who haven't done any course in management, I don't think nobody is here who has never done anything in management. Yeah, it means planning, organizing, directing a lot of activities to make sure that something is actually happening. Nói về cái thuật ngữ quản lý thì tôi nghĩ rằng là chắc là cũng không có anh chị nào trong lớp mình mà chưa từng học qua về cái khóa nào về quản trị cho nên cũng hiểu. Thì quản lý đây nghĩa là quy trình hoạch định, tổ chức, hướng dẫn, kiểm soát vân vân để làm sao trong cái điều gì đó chúng ta mong đợi sẽ